Bạn đang nghe Ngàn Năm Việt, nơi những vụ án lịch sử và những trang sử bi tráng được kể lại như vừa mới xảy ra hôm qua. Đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện lịch sử gây sốc nào. Giờ thì hãy cùng tôi trở lại đêm 27 tháng 6 năm 1908, khi một nồi canh bình thường đã biến thành âm mưu kinh thiên động địa. Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay trên Ngàn Năm Việt, tôi xin được kể lại một vụ án lịch sử chấn động đầu thế kỷ 20, vụ Hà Thành đầu độc. Đêm 27 tháng 6 năm 1908, ngay giữa lòng Hà Nội, một nhóm bồi bếp và binh lính người Việt phục vụ cho quân Pháp đã liều lĩnh thực hiện âm mưu hạ độc hàng nghìn lính Pháp trong thành, phối hợp với nghĩa quân Hoàng Hoa Thám bên ngoài nhằm giành lại Hà Nội. Nhưng rồi kế hoạch vỡ lở và máu nghĩa sĩ đã nhuộm đỏ đất kinh thành. Câu chuyện ấy đến nay vẫn khiến người ta nhói lòng khi nhớ lại. Sau thất bại của phong trào Duy Tân, Đông Kinh Nghĩa Thục, sĩ phu yêu nước Việt Nam không cam chịu cúi đầu. Họ tìm nhiều con đường đấu tranh mới, viết báo, mở lớp, diễn thuyết, thậm chí giả làm thầy bói, thầy tướng để gieo mầm yêu nước. Hà Nội khi ấy là trung tâm cai trị của thực dân, nơi có đủ mọi tầng lớp, từ lính khố đỏ, cai đội, bồi bếp cho tới những người bán hàng rong. Trong số đó, nhiều người đã sớm nhận ra sự bất công. Lính Pháp thì no nê, lính Việt thì chịu cảnh khinh rẻ, bị coi thường. Chính mầm bất mãn ấy đã trở thành ngọn lửa ngấm ngầm. Trong những căn nhà nhỏ ở phố Hàng Buồm, phố Cửa Nam, các cuộc họp bí mật diễn ra. Đứng đầu là những con người tưởng chừng bình thường: bếp Hiên, bếp Xuân, bếp Nhiếp, Đặng Đình Nhân tức Đội Nhân, Nguyễn Chí Bình, Dương Bé. Kế hoạch của họ vô cùng táo bạo: đầu độc 2.000 lính Pháp trong thành bằng cà độc dược. Khi lính Pháp ngã gục, họ sẽ bắn 3 phát đại bác làm hiệu lệnh. Bên ngoài, 3 cánh quân nghĩa sĩ do Hoàng Hoa Thám phối hợp cùng sự tham gia bàn mưu của Phan Bội Châu sẽ ập vào đánh chiếm thành Hà Nội. Nếu thành công, Hà Nội sẽ trở thành trung tâm khởi nghĩa, châm ngòi cho cả nước vùng lên. Âm mưu ấy đã 3 lần định khởi sự: ngày 15 tháng 11 năm 1907, ngày 16 tháng 5 năm 1908, rồi hạ tuần tháng 6 năm 1908. Nhưng lần nào cũng phải hoãn vì điều kiện chưa chín mùi. Và rồi, ngày 24 tháng 6 năm 1908, một bước ngoặt xảy ra. Tướng Denay Scandal nhận được một bức thư nặc danh báo có âm mưu binh biến trong thành. Cùng lúc, mật thám cũng nghi ngờ một số cai đội và pháo đội công vụ. Thống sứ Bắc Kỳ Louis Morel lập tức ra lệnh điều tra. Tình thế nguy cấp. Những người tham gia âm mưu hiểu rằng nếu không hành động ngay, tất cả sẽ chết trong ngục. Đêm ấy, bếp lúc trong thành Hà Nội dậy mùi canh mới. Nhưng trong đó, cà độc dược đã được hòa vào. 20 giờ tối, hơn 200 lính Pháp bắt đầu nôn mửa, quằn quại, ngã gục. Nội ứng bên trong nắm chặt tay nhau, lòng hừng hực hy vọng. Chỉ cần chờ tới 21 giờ, bắn pháo hiệu và thành Hà Nội sẽ rung chuyển. Thế nhưng số phận lại rẽ sang lối khác. Trong lúc quyết định ấy, một người tham gia, cai Trương, bất ngờ hoảng sợ, tìm đến nhà thờ Hà Nội xưng tội với linh mục Pháp Ronet Ân. Và chỉ vài phút sau, toàn bộ âm mưu bị lộ. Điện thoại reo gấp gáp. Quân Pháp báo động toàn thành. Nội ứng bên trong chưa kịp bắn pháo hiệu đã bị bao vây, tước vũ khí, bắt giam. Còn nghĩa quân bên ngoài, 3 cánh quân từ Đồng Thủy, Hồ Tây, Sơn Tây chờ đợi mỏi mòn. Nhưng tín hiệu pháo hiệu không bao giờ vang lên. Hiểu rằng kế hoạch đã bại lộ, Hoàng Hoa Thám buộc phải ra lệnh rút lui để bảo toàn lực lượng. Sáng hôm sau, thực dân Pháp lập ngay hội đồng đề hình. 59 người bị đưa ra xét xử.
Trong đó 13 người chịu án chém đầu. Các đợt hành quyết nối tiếp nhau. Ngày 8 tháng 7 năm 1908, 3 người đầu tiên, Đặng Đình Nhân, Lụi Nhân, Nguyễn Trị Bình, Tư Bình và Nguyễn Văn Cốc, Dương Bé bị chém ngay trước cột cờ Hà Nội. Ngày 3 tháng 8 năm 1908, xử tử thêm 3 người: Nguyễn Văn Hiên, Bếp Hiên, Cai Ngà và Bếp Sung. Ngày 29 tháng 9 năm 1908, 3 người nữa: Lan Sẹo, Cai Xe, Cai Tôn. Và đến ngày 27 tháng 11 năm 1908, 4 người cuối cùng: Đỗ Văn Đàm, Đồ Đàm, Đội Hổ, Lý Chánh và Vinh. Đầu họ bị bêu giữa chốn đông người, máu họ nhuộm đỏ đất kinh thành. Pháp muốn thị uy, muốn gieo nỗi sợ vào lòng dân Việt. Nhưng trong đám đông hôm ấy, nhiều người đã lặng lẽ khóc thì thầm, họ chết vì nước. Vụ Hà Thành đầu độc thất bại. Không một lính Pháp nào chết vì độc dược. Nhưng sự kiện ấy đã khiến thực dân run sợ. Nó chứng minh một điều: người Việt Nam dám nghĩ, dám làm, dám đánh thẳng vào trái tim của kẻ thù, ngay giữa thủ phủ Hà Nội. Dấu ấn của Hoàng Hoa Thám, Hùng Thiên, Yên Thế cũng in đậm trong biến cố này. Chính ông đã phối hợp cử quân ngoại ứng, khẳng định tầm ảnh hưởng vượt ra khỏi Yên Thế, lan tới tận Kinh Thần. Dẫu máu nghĩa sĩ đã đổ, vụ án Hà Thành đầu độc vẫn là một bản hùng ca bi tráng trong lịch sử kháng Pháp, nhắc nhở rằng tự do không bao giờ là món quà ban tặng, mà phải giành lấy bằng ý chí, bằng hy sinh, bằng cả mạng sống. Thưa quý vị, từ câu chuyện ấy, ta có thể nghe thấy một nhịp đập xuyên suốt lịch sử, nhịp đập khát vọng độc lập của dân tộc Việt Nam. Và Hà Nội, mảnh đất ngàn năm, vẫn mãi ghi nhớ đêm tháng 6 năm 1908. Đêm mà những bồi bếp, binh lính vô danh đã hiến dâng đời mình cho Tổ quốc. Quý vị vừa nghe câu chuyện trên Ngàn Năm Việt, nơi lịch sử không chỉ để nhớ mà để sống lại từng khoảnh khắc. Quý vị và các bạn thân mến, nếu thấy câu chuyện lịch sử hôm nay trên Ngàn Năm Việt mang lại cho bạn những cảm xúc mới, xin hãy nhấn like, đăng ký kênh và bấm chuông thông báo. Mỗi lượt ủng hộ của các bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những câu chuyện bi hùng, những trang sử chấn động, những khoảnh khắc khiến chúng ta thêm tự hào và yêu đất nước này hơn. Hãy cùng Ngàn Năm Việt lan tỏa lịch sử để ngọn lửa yêu nước và ký ức ngàn đời không bao giờ tắt.